Dù công nghiệp còn hạn chế, Pakistan vẫn luôn khiến thế giới ngạc nhiên với những sáng tạo phi thường. Từ những vật liệu hết sức bình thường, qua bàn tay khéo léo của người thợ, chúng được biến hóa thành chiếc máy giặt có giá trị sử dụng cao. Thế nhưng, khi chứng kiến quá trình chế tạo này, có lẽ những chiếc máy giặt trị giá hàng chục triệu đồng trong nhà bạn bỗng trở nên kém hấp dẫn hơn hẳn. Người công nhân bắt đầu bằng việc vẽ một vòng tròn lên tấm thép không rỉ, rồi dùng kéo cắt theo đường nét ấy. Không máy cắt laser, không khuôn mẫu chính xác, chỉ có đôi tay điêu luyện và sự cảm nhận tinh tế của người thợ. Dù vật liệu hơi mỏng, họ vẫn thao tác cẩn trọng đến từng chi tiết. Khi tấm thép được cắt xong, nó được đặt lên khuôn dập, tiếng máy vang trầm đục, từng nhịp ép khiến tấm kim loại phẳng dần cong lại, hiện ra dáng hình quen thuộc của lồng giặt. Người thợ dùng đèn khò hơ đều quanh thân thép để loại bỏ mọi vết nứt nhỏ li ti, đảm bảo độ bền vững. Khi kim loại nguội đi, họ bắt đầu đánh bóng bề mặt bên trong, biến nó thành lớp thép sáng mịn như gương. Tiếp đến, thân thùng được khoan 4 lỗ nhỏ và một lỗ trung tâm để lắp động cơ và giá đỡ. Tiếp đến, người thợ đưa thùng lên máy xoay để mài đều các cạnh, đảm bảo chu vi tròn trịa. Một đường gân tăng cường được hàn quanh mép thùng để gia cố kết cấu, đồng thời phần vành thép phía trên cũng được gắn vào. Chiếc vòng này không chỉ mang tính trang trí mà còn là bộ phận hoàn thiện giúp toàn bộ cấu trúc trở nên chắc chắn. Sau khi lắp vành, họ khởi động máy hàn lăn. Khi con lăn trượt qua, dòng điện nhiệt cao khiến hai lớp thép hòa vào nhau thành một khối liền mạch. Kế đó, công nhân tiếp tục đánh bóng, vừa để làm đẹp, vừa loại bỏ cặn hàn và gờ sắc, giúp bề mặt trở nên mịn màng. Cuối cùng, các lỗ được chỉnh sửa cẩn thận trước khi chuyển sang công đoạn tiếp theo. Phần vỏ ngoài cũng được chế tạo ngay tại xưởng, chỉ cần ghép và cố định 4 tấm thép, khung máy đã hình thành. Dù vật liệu có phần mỏng manh, nhưng nhờ sự hỗ trợ của các dụng cụ điện, quá trình lắp ráp vẫn gọn gàng, mang lại cảm giác chuyên nghiệp như một dây chuyền nhỏ. Khi khung đã hoàn chỉnh, người thợ đặt lồng thép không rỉ vào trong và cố định bằng ốc vít. Đến đây, hình dáng của chiếc máy giặt đã rõ ràng. Họ lật ngược toàn bộ máy để lắp phần đáy, và thật bất ngờ, Pakistan lại sử dụng bìa cứng làm lớp đệm. Cách làm mộc mạc này khiến người ta vừa bật cười vừa khâm phục sự sáng tạo của họ. Nhìn kỹ hơn, giá đỡ bên trong có nhiệm vụ giữ ổn định cho thân máy và giúp lồng giặt quay trơn tru. Hai bộ phận hình đĩa được lắp ở đáy, một để làm kín, một đóng vai trò mâm giặt. Khi các bộ phận cơ khí đã đúng vị trí, công nhân bắt đầu lắp hệ thống truyền động. Cu li dây đai được cố định chắc chắn trên trục mâm giặt, trong khi cổng thoát nước được nối kín khít. Đặc biệt, động cơ chính được gắn trực tiếp lên một tấm gỗ, một chi tiết đơn giản đến khó tin. Nhưng chính sự đơn giản ấy lại cho thấy trí tuệ linh hoạt của con người trong điều kiện thiếu thốn. Có lẽ nếu chiếc máy này hoạt động bền bỉ, chẳng ai ngờ bên trong nó lại được lắp ráp thủ công như thế. Sau cùng, người thợ gắn bánh xe dưới đáy để thuận tiện di chuyển. Đến đây, phần thân chính của máy giặt đã hoàn thiện. Họ lắp nắp đậy, gắn bản lề, núm điều khiển và bảng công tắc. Thế là một chiếc máy giặt được làm hoàn toàn thủ công đã ra đời. Dù vật liệu có phần giản đơn, nhưng chiếc máy này lại sở hữu ưu điểm đáng giá, chi phí thấp, dễ sửa chữa và rất thực dụng. Nhờ đó, nó giúp nhiều gia đình bình dân ở Pakistan có thể sở hữu một thiết bị vốn được xem là xa xỉ. Hãy nhấn like và đăng ký kênh để nhận được thông báo khi mình ra video mới nhé.